Nhóm ký túc xá có tin nhắn nhắc nhở. Người gửi tin nhắn là người bạn cùng phòng Vương Hân đã chết. Người nói dối phải nuốt 1000 cây kim. Tôi rất tức giận, hét lên một tiếng. Vương Hân đã không còn nữa. Các bạn còn đăng nhập vào nick WeChat của cô ấy gửi lung tung cái gì? Cậu bị làm sao vậy? Mã Vi Vi Triệu Mộng Nhụy dụ mắt nói. Tôi sớm đã nghỉ rồi. Điện thoại để bên cạnh đang sạc đây thây. Hồ Tư Tư nghe thấy tiếng động, rửa tay từ nhà vệ sinh đi ra, chỉ vào điện thoại trên bàn. Hai người cãi nhau cái gì vậy? Ai đã gửi tin nhắn? Không ai dùng điện thoại. Tôi nuốt nước miếng, run rẩy nói, các bạn xem tin tức trong nhóm đi. Triệu Mộng Nhụy cầm điện thoại lên xem, liếc một cái rồi lại ngủ tiếp, không quan tâm chút nào. Hồ Tư Tư đi tới cũng không kiên nhẫn nói với tôi. Ai đã làm trò đùa đó vậy? Nếu không phải Úy chắc có bác rồi. Ai da, mau đi ngủ đi, buổi tối ồn ào quá đấy. Tôi không thể không nhắc nhở họ. Nhưng chúng ta thực sự đã thực hiện thể độc thực sự nuốt 1000 cây kim. Trước đây, quan hệ trong ký túc xá của chúng tôi tốt như chị em vậy, còn long trọng thề nguyền. Nếu ai đó nói dối người khác, vậy thì nhất định phải nuốt 1000 cây kim mà chết. Triệu Mộng Nhụy lật người qua, khinh thường nói, thế rồi thì làm sao? Chúng ta không xáo phạm lời thề. Sao thế, cậu có tôi à? Hồ Tư Tư nhanh chóng nói, lời này hơi quá đáng rồi. Nhị Nhụy, Vương Hân là vô tình chết đuối trong ao. Lẽ nào có liên quan gì tới Mã Vi Vi sao? Cậu ta cố nói ra 2 chữ tai nạn. Tôi biết họ muốn nói gì. Vương Hân từng đoạt giải nhất cuộc thi bơi lội. Bất cứ ai nghe thấy cậu ta chết đuối đều nghĩ là không thể. Có lẽ là bơi giỏi quá nên đuối sức chết đuối luôn trong ao. Nhưng điều này có liên quan gì đến tôi? Bởi vì mấy ngày đó tôi đã chiến tranh lạnh với cậu ấy. Thật lố bịch. Ha ha, tôi cười lạnh một tiếng, rồi cũng đi ngủ luôn. Cuộc thảo luận ở phòng ngủ 302 cuối cùng cũng kết thúc không vui. Cách đây không lâu, phòng ngủ của chúng tôi mỗi ngày đều là tiếng cười. Cho đến khi Vương Hân chết đặt một cái bóng lên phòng ngủ, quan hệ của mọi người cũng trở nên có chút biến đổi. Ngủ đến nửa đêm, tôi bị đánh thức bởi một tiếng động. Là Triệu Mộng Nhụy ở đối diện, bệnh đói ban đêm lại tái phát. Cậu ta trốn ở trên giường không biết đang lén ăn cái gì, nuốt lớn tiếng, như thể cố gắng trút bỏ sự bất mãn. Tôi có ý muốn nói cậu ta, nhưng khi nghĩ đến mối quan hệ trong phòng khó xử như hiện nay, hơn nữa thật sự rất buồn ngủ, cuối cùng vẫn là trùng chăn lên đầu tiếp tục ngủ. Tùy đi. Sáng hôm sau, tôi bị Hồ Tư Tư lắc mạnh đánh thức. Tôi mơ màng mở mắt, đang muốn trút giận. Cậu ta nhanh chóng bịt miệng tôi, mặt sợ hãi nói, Nhụy Nhụy hình như đã chết rồi. Tôi bất ngờ, nhìn về phía đối diện. Cảnh tượng trước mắt khiến tôi không nói nên lời. Triệu Mộng Nhụy nằm thẳng trên giường, mặt hướng ra ngoài, mắt sợ hãi trừng to, da tái nhợt. Điều đáng sợ nhất là miệng cậu ta nhét đầy kim bạc. Những cây kim bạc đó rất dài, nó đâm xuyên qua da cổ họng, làm cho cả giường đều là máu. Phòng ngủ của chúng ta thật sự có người nuốt kim mà chết rồi. Tôi muốn đi qua và che mặt cậu ta lại, nhưng đôi mắt trắng đen của cậu ta hình như đang nhìn chằm chằm vào tôi, như thể muốn nói rằng cậu chính là người tiếp theo. Sợ đến nỗi tôi không dám động đậy. Hồ Tư Tư lúc này cũng vội vàng gọi cảnh sát, đã thông báo cho nhân viên tư vấn. Hai chúng tôi ở gần nhau, chờ cảnh sát đến. Vụ án kỳ lạ như vậy cảnh sát lại thấy không có gì lạ. Họ đã đăng ký thẩm vấn. Sau khi kể lại qua quá trình thì chúng tôi có thể đi rồi. Thẻ ăn cơm của tôi và Hồ Tư Tư trong trường đã tính phí 5.000 tệ cho chi phí ăn uống, đổi phòng ngủ cho chúng tôi. Khi tôi quay lại 302 để thu dọn đồ đạc, tìm thấy rất nhiều thứ mà Triệu Mộng Nhụy đã tặng cho tôi. Gia đình cậu ta rất tốt. Cha mẹ tuy đã ly dị, nhưng chưa bao giờ keo kiệt với cậu ta về tiền bạc. Cậu ta sẽ chia sẻ rất nhiều thứ cho chúng tôi mà chúng tôi đều chưa từng thấy. Thật sự coi chúng tôi như chị em. 302 vốn dĩ là một gia đình, nhưng bây giờ chỉ còn lại tôi và Hồ Tư Tư. Hồ Tư Tư đang thu dọn đồ đạc, vội chạy qua chỗ tôi với tinh thần hốt hoảng, thì thầm với tôi, Vi Vi, cậu nói liệu có phải là Vương Hân đang quay lại báo thù không? Tôi vô thức lắc đầu, âm thanh cũng không tự chủ được đè xuống. Tôi cũng không biết, nhưng Triệu Mộng Nhụy và Vương Hân có quan hệ rất tốt. Báo thù tại sao lại tìm cậu ta chứ?
Đúng ra mà nói, Vương Hân chớt xong thì trong phòng chúng ta có chất kết dính. Mọi người đều rất tốt với nhau, nhưng tất cả mọi người đều thích cậu ấy nhất. Tôi nhớ ra rồi. Hồ Tư Tư vội nhìn trái nhìn phải xem. Nhụy Nhụy hôm đó đã nói dối. Ngày mà Vương Hân chớt đuổi, lúc ra cửa ra đã thấy Nhụy Nhụy đang lén khóc, nên hỏi cậu ta có chuyện gì vậy, có phải cậu ta lại cãi nhau với bố mẹ không? Nhụy Nhụy sau đó nói với tớ, bởi vì mấy ngày hôm đó đều là Vương Hân an ủi cậu ta. Cậu ta không muốn Vương Hân làm bỏ lỡ thời gian ra ngoài gấp gáp của cậu ta, cho nên liền nói dối với Vương Hân là xem phim cảm động. Sau đó Vương Hân liền bỏ đi. Tôi không nhịn được mà phản bác lại, sao lại có thể là vì cái này? Đó chỉ là chuyện nhỏ. Hồ Tư Tư nhỏ giọng nói, nhưng nếu hôm đó cậu ta nói sự thật, Vương Hân sẽ không ra ngoài nữa, có lẽ cũng sẽ không chớt. Tớ xem trên mạng nói, một số người sau khi chết sẽ trở thành... Ai à? Tư Tư cậu đừng nói linh tinh nữa. Tôi nhanh chóng ngắt lời của cậu ấy. Chúng ta nhanh chóng thu dọn đồ đạc và đi thôi. Nhưng đi trên đường nghĩ về những gì mà Hồ Tư Tư vừa nói, tôi vẫn cảm thấy lạnh sống lưng. Vương Hân còn sống, tất nhiên sẽ không quan tâm đến chuyện nhỏ nhặt này rồi. Nhưng nếu cậu ta sau khi chớt thật sự có oán khí, cũng không phải là không thể hiểu được. Nhưng chỉ vì một lời nói dối trắng trợn không liên quan, Triệu Mộng Nhụy đã phải chớt. Tôi không thể chấp nhận. Chúng tôi đi học như thường lệ. Sau khi ngồi vào vị trí xong, các bạn học gần đó lần lượt đứng lên đổi vị trí khác như tránh ôn thần vậy. Họ thì thầm, ánh mắt vừa sợ hãi vừa tò mò, trong một cảnh xì xào chỉ trỏ. Giáo viên bước vào lớp học. Là một giáo viên không quen. Lớp này vốn là lớp của thầy Phạm. Thầy ấy bắt đầu dạy chúng tôi từ học kỳ trước, bởi vì thầy ấy đẹp trai, kiến thức sâu rộng, bài giảng lại rất thú vị, cho nên mỗi lần đến lớp đều đầy người. Người hôm nay đến không phải là thầy ấy. Rất nhiều bạn học lộ ra ánh mắt thất vọng. Hồ Tư Tư thì thầm Vương Hân đã chót rồi. Thầy Phạm cũng rất đau lòng, nên đã xin nghỉ 1 tuần. Tôi buồn bã nói, đúng vậy, Vương Hân là ủy viên nghiên cứu, còn thường xuyên làm bài tập cho giáo viên Phạm. Nói đến đây, tôi không khỏi sững sờ. Chất lượng học tập của Vương Hân thật xuất sắc, là kiểu học sinh yêu thích của tất cả các giáo viên. Cậu ấy còn chăm chỉ, bởi vì gia đình nghèo và sử dụng thời gian rảnh rỗi không biết làm bao nhiêu công việc. Các giáo viên đều rất thương cậu ấy, cho nên rất nhiều giáo viên nghe nói đến việc cậu ấy đã chớt, tất cả đều khó chấp nhận trong một thời gian. Nghĩ cái gì thế? Hồ Tư Tư đẩy tôi một cái. Lớp này cạnh tranh rất lớn, cậu không nhanh chóng ghi chép lại, đến lúc thi lấy gì học để qua môn. Tôi cười ngượng ngùng, nhanh chóng tiếp tục lắng nghe cẩn thận. Đến tối, trong phòng ngủ mới, chỉ có tôi và Hồ Tư Tư. Tôi có thể nhìn ra cậu ấy có chút sợ hãi. Cậu ấy cầm điện thoại tự nhủ, nghe có vẻ như đang đấu tranh để về nhà một khoảng thời gian, hay là tiếp tục ở lại phòng ký túc cùng tôi. Trong lòng tôi có chút cảm động, nhưng cũng không muốn làm phiền cậu ấy. Bất kể cậu ấy đưa ra quyết định gì, tôi cũng không trách cậu ấy. Thật sự là tức cho tôi rồi. Xem ra là xin nghỉ phép thất bại rồi. Cũng đúng, phòng ký túc 302 liên tiếp chớt 2 người. Trên đầu sóng này, nhà trường chắc chắn tạm thời sẽ không để chúng tôi chạy lung tung. Tôi cũng thắc mắc. Trang web chính thức của trường mặc dù đều bình thường, nhưng bí mật trên diễn đàn đã bị truyền đi nhanh chóng rồi. Thật không biết còn đang tự lừa mình điều gì nữa. Dù sao cũng sắp tốt nghiệp rồi, không bằng cứ để chúng tôi về nhà chờ bằng tốt nghiệp. Hồ Tư Tư lật lại bài đăng trên mạng, nắm chặt tay tôi. Chúng ta liệu không sẽ chớt như vậy chứ? Cậu ấy lại lo lắng nhìn nhìn ký túc xá. Cậu nói trong ký túc xá còn an toàn không? Không đâu, chúng ta không có lừa dối Vương Hân. Hồ Tư Tư như nắm được cọng cỏ cứu mạng. Đúng, chúng ta không có nói dối cậu ấy. Sẽ không có chuyện gì đâu. Điện thoại gửi có tin nhắn mới. Tôi cầm điện thoại lên xem, toát mồ hôi lạnh. Người nói dối phải nuốt 1000 cây kim. Tin nhắn lần này vậy mà lại do Triệu Mộng Nhụy gửi tới. Nhưng điện thoại di động của cậu ta rõ ràng đã làm bằng chứng và giao nó cho cảnh sát rồi. Làm sao bây giờ? Hồ Tư Tư cũng nhận được tin nhắn đó, nhìn tôi với vẻ mặt sợ hãi. Tôi cắn răng. Chúng tôi tự cổ vũ lẫn nhau. Ngủ thôi, chúng ta có lương tâm trong sáng, không có gì phải sợ. Miệng nói rất cứng rắn, nhưng chúng tôi rất hiểu ngầm. Không tắt đèn trong ký túc xá,
Tôi trốn sâu trong chăn. Trong đầu không ngừng hiện lên cái chết kỳ lạ của Triệu Mộng Nhụy, những cây kim bạc dài. Cậu ta nuốt vào chắc đau lắm. Hoặc có lẽ có ai đó đang giữ miệng cậu ta, rồi nhét từng cây vào, đến lúc nhét đủ 1000 cây. Tôi run cập cập. Nỗi sợ dẫn tới sự mệt mỏi, làm tôi vô tình ngủ thiếp đi. Không biết qua bao lâu, tôi bị đánh thức bởi một tiếng động lạ. Tôi lật người lại để ngủ tiếp. Đột nhiên nhận ra cái gì đó, cơn buồn ngủ biến mất ngay lập tức. Giọng nói đó lại đến rồi. Trong phòng ngủ tối đen như mực, tiếng nuốt đó đặc biệt chói tai. Khi sợ hãi, tôi buộc mình phải nhắm mắt lại và tiếp tục ngủ. Dường như ngủ một giấc rồi thì mọi thứ đều bình an vô sự. Nhưng tôi chợt nghĩ đến những ngày thường hòa hợp của chúng tôi. Hồ Tư Tư đã từng giúp đỡ và chăm sóc tôi rất nhiều. Lần trước là vì sự yếu đuối của tôi, Triệu Mộng Nhụy mới chết trong đau đớn như vậy. Bây giờ 302 chỉ còn lại Hồ Tư Tư và tôi làm bạn thôi. Chẳng lẽ tôi lại muốn mất đi người bạn cuối cùng sao? Không được, tôi phải ngăn cậu ấy lại. Tôi không thể để Hồ Tư Tư chết. Tôi không biết lấy đâu ra dũng khí, rón rén bước để xuống giường. Mặc dù tôi đã rất cẩn thận, nhưng vẫn là khi bước lên thang, vô tình phát ra một tiếng kêu cót két. Tiếng nuốt đột nhiên dừng lại. Hình như đã phát hiện ra tôi. Tim tôi đập thình thịch, như muốn nhảy ra khỏi cổ họng. Tôi sẽ ngay tại chỗ không biết qua bao lâu. Trong phòng vẫn một sự im lặng. Tư Tư. Tôi miễn cưỡng vắt 2 chữ ra khỏi răng. Không ai trả lời. Hồ Tư Tư. Tôi lấy hết can đảm và nghĩ rằng mình đang nói to. Thật ra cũng chỉ là vừa mới có thể nghe thấy mà thôi. Lúc này tôi đã từ từ chạm vào giường, lại sờ phải điện thoại ở trên bàn. Tôi run rẩy mở khóa điện thoại, bật đèn tin lên, giơ điện thoại lên và chiếu vào giường của Hồ Tư Tư. Đường nét của một con mắt đột nhiên hiện ra ở trên rèm giường của Hồ Tư Tư đóng chặt. Tôi hét lên không kiểm soát được. Cái đó, khuôn mặt trên rèm cửa biến mất không dấu vết. Đang giữa đêm cậu hét cái gì? Hồ Tư Tư, một giọng nói kinh ngạc phát ra từ rèm cửa. Sau đó mở rèm cửa ra, nhìn thấy đầu nhìn tôi. Cậu ấy ổn. Tôi lập tức tiến 2-3 bước lên giường của cậu ấy. Đưa đầu ra và kiểm tra bên trong. Nhìn thế nào trong không gian nhỏ cũng không giống nhau. Tôi đang cố giải thích, cậu ấy đột nhiên ho mấy cái. Tiếng ho đó xé nát trái tim, như thể bị kẹt thứ gì đó khó nuốt. Tôi vội vàng vỗ lưng cậu ấy. Tôi nhìn cậu ấy ho ra máu, sau đó phun ra 2 cây kim bạc dính máu. Cậu ta ra tay với cậu rồi. Tôi thốt lên. Nghe thấy tôi vừa nãy hình như đã nhìn thấy thứ gì. Khuôn mặt Hồ Tư Tư chuyển sang màu trắng, giọng nói run run sắp khóc. Tớ không biết gì cả. Tôi cũng không nói gì cả. Tớ cũng không nói dối cậu ta. Đừng làm hại tớ. Đừng làm hại tớ. Tư Tư, tớ đang ở đây cùng cậu đây. Đừng sợ, an ủi một hồi lâu. Hồ Tư Tư bình tĩnh lại khỏi sợ hãi. Vi, tớ nhớ ra rồi. Hôm đó tớ cũng nói dối cậu ta. Ngày Vương Hân xảy ra chuyện là ngày chiếu phim hàng tháng trong phòng ngủ. Như thường lệ, nếu mọi người đều ổn, cùng nhau đi ăn tối xem phim. Nhưng đúng ngày hôm trước, điện thoại di động cũ mà Vương Hân đổi rồi nhưng lại bị hỏng, mang đi sửa rồi. Sáng dậy cậu ấy không xem được ngày tháng. Lúc đó cậu và Triệu Mộng Nhụy đều đi học rồi. Chỉ hỏi tớ tối nay lớn, mọi người có phải đi xem phim cùng nhau không? Bởi vì mấy ngày đó Vương Hân thường xuyên ra ngoài. Tớ tưởng cậu ấy có bạn trai rồi. Thêm vào đó, cậu và Vương Hân đã có chiến tranh lạnh trong những ngày đó. Tớ nghĩ 2 người ra ngoài cùng nhau sẽ có chút ngại, cho nên liền nói dối cậu ấy là không phải. Nếu tớ nói có. Hồ Tư Tư răng môi cắn chặt, không biết là sợ hãi hay hối hận. Cậu ấy sẽ không ra ngoài vào ban đêm. Cậu ấy sẽ không chết, đúng không? Nhưng tớ đã nói dối, cũng chỉ là không muốn làm chậm trễ buổi tối của cậu ấy đi hẹn hò với bạn trai. Hồ Tư Tư nói xong ủy khuất khóc lên. Nghe được điều này tôi tràn đầy nghi ngờ. Sao tớ không biết Vương Hân có bạn trai rồi chứ? Vài ngày trước khi vụ việc xảy ra, Vương Hân quả thật thường xuyên đi ra ngoài, cũng luôn về muộn. Nhưng trong ký túc xá, quan hệ của cậu ấy gần tôi hơn một chút. Nếu cậu ấy thực sự có bạn trai, chắc là không thể không nói cho tôi biết. Hay là bởi vì mấy ngày đó tôi đã chiến tranh lạnh với cậu ấy, cho nên cậu ấy mới không kịp nói với tôi. Tôi muốn hỏi 2 câu, nhưng nhìn Hồ Tư Tư khóc rất đáng thương, cũng không tốt tiếp tục nói gì nữa.
Chỉ có thể an ủi cậu ấy trước. Không nhiều như vậy nếu mọi thứ trở nên như thế này, cũng không phải những gì chúng ta muốn thấy. Chúng tôi không còn buồn ngủ nữa. Bật đèn lên, ngồi trên một chiếc giường, run rẩy. Sau bình minh mới thu dọn xong đi ra ngoài. Giọng Hồ Tư Tư đã khản rồi, không nói nên lời. Tôi đưa cậu ấy đến bệnh viện. Truyền nước. Tiêm xong rồi. Giọng của Hồ Tư Tư mới tốt hơn một chút. Cậu ấy đề nghị tối nay về nhà với tớ đi. Tôi vội vàng đồng ý. Được thôi. Chúng tôi cũng không định tìm cố vấn xin nghỉ phép nữa. Mạng này còn quan trọng hơn. Chiêu khoa thì chiêu khoa thôi. Ra khỏi bệnh viện. Trời đã khuya rồi. Tôi và Hồ Tư Tư nghĩ nhanh chóng về phòng ký túc lấy đồ. Cậu ấy muốn đi đường tắt hướng về phía đông của trường. Tim tôi đập thình thịch. Con đường này sẽ đi qua cái ao nơi Vương Hân bị chết đuối. Nhưng tôi cũng không thể nhắc nhở cậu ấy để không làm cậu ấy sợ nữa. Đành phải kéo cậu ấy bước nhanh hơn. Chúng tôi nhanh chóng đi qua cái ao đó. Tôi không dám nhìn gì thêm quá lâu, chỉ là mơ hồ cảm thấy có chút kỳ lạ. Cái ao ban đầu kéo dây cảnh báo. Bây giờ không có biện pháp bảo vệ nào cả. Ngay cả đèn đường ở đây cũng hỏng hết rồi. Cái ao này là điểm thu hút nổi tiếng của trường chúng tôi. Thường có những cặp đôi nhỏ đến đây đi dạo để nói chuyện với nhau. Nhưng sau khi Vương Hân bị tai nạn, mọi người đều tránh không đến nữa. Cái ao cũng giống như biến thành một vũng nước đọng. Có người ở đó. Hồ Tư Tư đột nhiên chỉ vào bên kia hồ nước nói. Tôi nhìn theo hướng cậu ấy chỉ. Bên hồ nước thật sự có một người đứng đó. Là thầy Phạm. Chỉ thấy thầy ấy ngơ ngác đứng bên hồ nước, nhìn chăm chăm vào mặt nước đầy sương mù. Đi qua xem đi. Thầy Phạm. Thầy Phạm. Thầy Phạm hình như không nghe thấy chúng tôi nói chuyện, vẫn nhìn chằm chằm vào phía trước với đôi mắt trống rỗng. Lúc này tôi đột nhiên phát hiện, dường như thầy ấy đang cầm một thứ gì đó trong tay. Tôi nhìn kỹ hơn, thấy quen quen. Chờ đã, tôi nhớ ra rồi. Triệu Mộng Nhị từng có một ngày tặng cho cả phòng ký túc chúng tôi một con gấu nhỏ. Mỗi người một con gấu con như vậy. Tôi nhìn thầy Phạm. Thầy ấy vẫn đắm chìm trong thế giới của mình. Trong miệng bắt đầu nói. Xin lỗi. Thầy Phạm bị làm sao vậy? Không biết, từ từ. Cậu nhìn xem đồ mà thầy Phạm cầm trong tay, có phải rất quen không? Hồ Tư Tư nhìn một cái, không nói chuyện. Anh không biết em bị chuột rút. Thầy Phạm hình như là nhìn thấy chúng tôi, đột nhiên mở miệng. Cái gì? Tôi vô thức hỏi lại. Có chút hơi khó hiểu. Thầy ấy như thể vừa tỉnh lại trong giấc mộng nhìn chúng tôi. Ngạc nhiên hỏi, Mã Vi Vi, Hồ Tư Tư sao các em lại ở đây? Chúng em, trùng hợp vừa đi ngang qua đây, thấy thầy ở đây. Vì vậy, nên đã đến chào hỏi. Thầy Phạm sao thầy lại ở đây? Ô, tôi cũng đi ngang qua đây. Phía sau đột nhiên có tiếng động. Tôi quay lại nhìn. Là Hồ Tư Tư rơi xuống nước rồi. Cứu tôi với, cứu tôi. Hồ Tư Tư đang cố vùng vẫy. Mắt thấy cậu ấy sắp chìm xuống dưới. Làm sao bây giờ? Em không biết bơi. Thầy Phạm, thầy mau đi cứu bạn ấy đi. Thầy Phạm lúc này lại đứng ngay tại chỗ, xuất thần nhìn Hồ Tư Tư ngã dưới nước. Tại sao em ấy lại nhảy xuống? Thầy Phạm ơi, mau đi cứu người đi. Tôi cũng không thể quan tâm nhiều như vậy. Lắc mạnh thầy Phạm. Thầy ấy cuối cùng giống như tỉnh rồi, vội vàng nhảy xuống và đưa Hồ Tư Tư lên bờ. Có người đẩy tớ. Hồ Tư Tư mặt tái nhợt, nói ra vài chữ rồi đã ngất lịm đi. Tôi vội vàng nhìn quanh, nhưng bốn xung quanh ngoại trừ chúng tôi thì không có ai khác. Không kịp suy nghĩ, tôi và thầy Phạm vội vàng ôm lấy Hồ Tư Tư, chạy đến bệnh viện. May mà Hồ Tư Tư không sao, chỉ là bị sặc nước và hơi sợ thôi. Thầy Phạm ướt sũng cả người. Nghe bác sĩ nói Hồ Tư Tư không sao cả. Thầy mới về thay quần áo. Khi thầy lấy áo khoác từ trên ghế lên, một cái gì đó rơi ra. Tôi cúi xuống nhặt nó lên. Thầy Phạm, con gấu nhỏ này thật đẹp. Cái này là bạn gái tôi tặng. Thầy có bạn gái rồi. Lần trước khi các bạn nữ hỏi thầy, không phải thầy nói muốn đợi đến khi sự nghiệp ổn định rồi mới nghĩ đến sao? Không thì tôi là một bạn nữ tặng. Em chăm sóc tốt cho Hồ Tư Tư, tôi sẽ về trước. Nói xong thầy ấy cũng không quay đầu lại. Không biết có phải là ảo giác của tôi không? Tôi có cảm giác như thầy ấy đang che giấu điều gì đó. Nghĩ đến dáng vẻ kỳ quái vừa rồi ở bên hồ nước của thầy ấy,
Với những chuyện xảy ra trong phòng ngủ gần đây, dường như có thứ gì đó đang hướng dẫn tôi đến gần, đang giấu bí mật gì đó. Tôi nhìn Hồ Tư Tư đang hôn mê. Có nhân viên y tế trực ban ở bệnh viện, chắc là sẽ không có chuyện gì xảy ra nữa. Tôi quyết định đi về phòng ký túc xá 302 tìm một ít manh mối, có lẽ vì những gì đã xảy ra ở đây. Không ai dám đến gần, cho nên trên cửa phòng ký túc xá chỉ là dán cảnh báo đơn giản, cửa không có khóa. Phòng 302 tối đen như mực. Vì sợ bị phát hiện, tôi không bật đèn. Tôi mượn ánh sáng của đèn flash điện thoại di động, đến trước giường của Vương Hân. Đồ đạc của cậu ấy đã được bố mẹ mang về rồi. Bây giờ chỉ còn lại khung giường lạnh như băng, không có manh mối. Tôi nhìn lại giường của Triệu Mộng Nhụy. Giường của cậu ta cũng đã bị người nhà dọn đi rồi. Trên bàn chỉ còn lại một ít đồ dùng sinh hoạt. Dường như không có gì đặc biệt. Hình như tôi nghĩ quá nhiều. Ngay khi tôi nghĩ vậy, điện thoại vô tình quét qua giường của Hồ Tư Tư. Dường như có thứ gì đó trong khe hở dưới tủ quần áo. Là một lá thư. Tôi do dự một chút, vẫn không nhịn được tò mò mở ra. Xem ra lá thư này chắc là gửi cho Triệu Mộng Nhụy. Vậy ai sẽ là người viết thư? Thậm chí không có chữ ký. Chẳng lẽ hắn không muốn người khác biết hắn là ai? Nhưng tại sao lá thư này nó sẽ xuất hiện trong tủ quần áo của Hồ Tư Tư? Đói quá, Nhị Nhụy. Chúng ta đi ăn cơm thôi. Vương Hân đã chờ chúng ta ở nhà ăn rồi. Đi thôi. Tư Tư đâu? Cậu ấy vừa ở trong phòng ngủ. Cậu ấy đi gửi chuyển phát nhanh rồi. Chúng ta đi thôi. Tôi sẽ gửi tin nhắn cho cậu ấy, bảo cậu ấy trực tiếp đến nhà ăn tìm chúng ta. Sao gần đây cậu ấy thường xuyên đi chuyển phát nhanh vào giờ ăn? Đi thôi, đi thôi. Đừng để ý tới cậu ấy nữa. Thì ra là vậy. Tôi lặng lẽ cất bức thư này đi. Khi tôi trở lại bệnh viện, Hồ Tư Tư đã tỉnh rồi. Sắc mặt cũng tốt hơn nhiều. Cậu đi đâu vậy? Vi Vi. Tư Tư, tôi nghĩ rồi. Vẫn là quyết định tiếp tục nói ra. Cậu từ đầu tới cuối đều biết, đúng không? Cái gì? Vi Vi, cậu đang nói gì vậy? Vi Sáu, nghe tớ nói nó chỉ là một sự cố ngoài ý muốn thôi. Hồ Tư Tư không nhịn được khóc lên. Tư Tư, nếu cậu sớm nói cho cậu ấy, có thể ngăn chặn thảm kịch này. Khi nói câu này, nước mắt cũng làm mờ tầm nhìn của tôi. Tôi biết tôi không nên giấu, nhưng cả hai đều là bạn tốt của tớ. Tớ không muốn làm hại ai trong số họ. Cậu ấy khóc đáng thương như vậy, tôi không nỡ tiếp tục chỉ trích cậu ấy nữa. Sau đó chúng tôi cùng nhau đi tưởng niệm Vương Hân. Sau đó nghe nói thầy Phạm bị bệnh, xin nghỉ việc, đến thành phố khác. Cuộc sống trở lại bình tĩnh. Chỉ là thỉnh thoảng tôi cũng sẽ nhớ những khoảng thời gian vui vẻ đó. Cũng sẽ suy nghĩ vào một lúc nào đó, nói dối và im lặng, rốt cuộc là cái nào đau hơn.